Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng phần mềm Topaz Gigapixel AI. Phần mềm giúp nâng cấp chất lượng ảnh thêm chi tiết. Mình có để link hướng dẫn cài đặt và file cài cho các bạn ở phần mô tả, trong trường hợp các bạn chưa có nhé. Bây giờ mở phần mềm Topaz Gigapixel AI lên. Mở ảnh của bạn lên. Những ảnh chất lượng thấp chụp bằng những điện thoại đời cũ chẳng hạn. Hoặc bạn cũng có thể trực tiếp lấy ảnh của mình để thực hành luôn. Phần mềm sẽ bắt đầu quá trình phân tích và xử lý ảnh. Xong rồi đây, bạn có thể thấy được sự khác biệt rõ rệt giữa trước và sau rồi đó. Ngon lành ha! Có nhiều mức độ scale để bạn chọn cho việc nâng chất lượng chi tiết bức ảnh. Hãy thử và chọn mức độ phù hợp theo ý bạn nhé. Ngoài ra, còn có những mục như tăng thêm chất lượng chi tiết ảnh, tăng độ nét và chi tiết da, mục dành cho ảnh phong cảnh, ảnh động vật, thậm chí tăng độ phân giải để bạn có thể in ra những ảnh khổ lớn. Nếu ảnh gốc có noise và mờ thì mục Suppress Noise và Remove Blur sẽ giải quyết điều đó cho bạn. Bạn có thể thấy rõ phần chi tiết của mẫu được cải thiện rõ rệt. Phần chi tiết tóc và da không còn noise và mờ nữa. Đỉnh quá phải không nào? Bây giờ mình không còn phải lo lắng gì nữa khi có những bức ảnh kém chất lượng rồi nhé. Sau khi điều chỉnh những bức ảnh của bạn cho phù hợp rồi thì lưu về thôi. Nhấn Start để phần mềm xử lý ảnh nhé. Nhanh lắm. Vậy là xong rồi đó. Cùng lại xem trước và sau nào. Nếu bạn thích những video như thế này, hãy bình luận ở phía dưới về phần bạn muốn học hoặc làm nhé. Nhấn like, subscribe và nút chuông để nhận những thủ thuật, mẹo hay trong Photoshop mỗi ngày. Cảm ơn các bạn.